Bạn lấy điện thoại của mình và nhìn vào nó, chiếc điện thoại của bạn có thể chụp ảnh tuyệt vời, nó quay phim sắc nét, bạn có thể gọi video cho người thân ở cách xa hàng ngàn cây số, có thể lướt Facebook, xem TikTok hay đặt đồ ăn chỉ bằng một cú bấm. Chiếc điện thoại của bạn vô cùng thông minh, nó làm được mọi thứ. Nhưng bạn có biết được không, người đàn ông quyền lực nhất nước Mỹ, Tổng thống Mỹ lại không được dùng một chiếc điện thoại như vậy. Chiếc điện thoại của Tổng thống Mỹ trị giá hàng triệu đô la Mỹ tiền nghiên cứu, thậm chí còn hơn. Thế nhưng nó lại không thông minh như chiếc điện thoại cũ kỹ thậm chí của bà ngoại bạn. Nó không có camera, không cài được ứng dụng, không thể nhắn tin, thậm chí không có nhạc để nghe. Tại sao lại có chuyện kỳ lạ đến như vậy và nó được bảo mật như thế nào? Điện thoại càng hiện đại thì càng nhiều lỗ hổng. Nếu tin tặc hack được vào điện thoại của Tổng thống Mỹ thì sao? Đó sẽ là ngày tận thế. Chúng có thể biết Tổng thống đang ở đâu, nghe được các kế hoạch quân sự bí mật, biết nước Mỹ sắp tấn công ai, sắp làm hòa với ai. Toàn bộ nền hòa bình thế giới có thể bị đe dọa chỉ vì một chiếc điện thoại. Khi một chiếc điện thoại mới được mua về cho Tổng thống, nó không được đưa thẳng tới Nhà Trắng. Nó phải đi qua một nơi gọi là Cơ quan An ninh Quốc gia. Ở đây, chiếc máy sẽ được đưa lên bàn mổ. Đầu tiên họ mở tung chiếc điện thoại ra, nhìn vào cụm camera trước và sau. Camera rất tiện để chụp ảnh tự sướng hay là gọi video. Nhưng với Tổng thống nó không cần thiết. Tin tặc có thể âm thầm bật camera từ xa. Thế là chúng có thể nhìn thấy mọi tài liệu mật trên bàn làm việc của Tổng thống. Chúng thấy ông đang họp với ai. Vì vậy các kỹ sư phải lý kìm, cắt đứt dây nối camera hoặc nhổ hẳn cụm camera này và vứt đi. Chiếc điện thoại Tổng thống vĩnh viễn bị mù. Tiếp theo là micro. Micro dùng để thu âm giọng nói. Nếu điện thoại bị nhiễm độc, micro sẽ trở thành máy nghe lén và tin tặc sẽ nghe được Tổng thống đang thì thầm điều gì với các tướng lĩnh quân đội. Vì vậy micro thông thường bị vô hiệu hóa. Tổng thống chỉ có thể dùng một hệ thống âm thanh đặc biệt được mã hóa cực kỳ phức tạp để gọi điện. Khi tắt máy, hệ thống này đóng sập lại, không ai nghe lén được nữa. Thứ ba là bộ định vị GPS. Bạn dùng GPS để tìm đường đi uống cà phê hay là gọi xe công nghệ. Nhưng Tổng thống không cần tự gọi xe. Ông đã có cả một đội xe bọc thép bảo vệ. Ngược lại, nếu để GPS hoạt động, đối phương sẽ biết chính xác tọa độ của Tổng thống từng giây từng phút. Bất kỳ lúc nào cũng có nguy cơ bị ám sát. Thế nên, chip GPS bị gỡ bỏ không thương tiếc. Thứ tư là Bluetooth và Wi-Fi. Đây là hai tính năng truyền dữ liệu rất tiện lợi. Bạn hay dùng nó để nghe nhạc bằng tai hoặc là để truyền bắt mạng ở quán cà phê. Nhưng sóng Bluetooth và Wi-Fi là những thứ trôi nổi ở trong không khí. Tin tặc có thể nấp trong một chiếc xe tải ngoài đường, dò sóng và xâm nhập vào máy. Do đó, Bluetooth và Wi-Fi cũng bị khóa vĩnh viễn. Cuối cùng thì phần mềm của máy bị xóa sạch. Không có App Store, không có Facebook, không có Zalo, không có game. Mọi ứng dụng tải trên mạng đều có nguy cơ chứa virus. Chiếc máy chỉ được giữ lại vài chức năng cơ bản nhất do chính phủ tự viết lại. Và sau cuộc phẫu thuật này, chiếc điện thoại xịn nhất thế giới bỗng trở thành một cục gạch đúng nghĩa. Nó an toàn tuyệt đối nhưng cũng chán ngắt tuyệt đối. Việc ép một người dùng chiếc điện thoại chán ngắt như vậy không hề dễ dàng và chúng ta có nhiều ví dụ về các tổng thống Mỹ. Tổng thống thì cũng là con người, họ cũng thích công nghệ. Câu chuyện của cựu tổng thống Barack Obama là một ví dụ vô cùng hài hước và nổi tiếng. Năm 2009, ông Obama đắc cử tổng thống. Ông là một người trẻ trung hiện đại. Trước khi vào Nhà Trắng, ông cũng bị nghiện chiếc điện thoại BlackBerry. Thời đó BlackBerry là vua của thế giới điện thoại. Nó có bàn phím lạch cạch bấm rất sướng. Ông Obama dùng nó để nhắn tin, gửi email cho bạn bè suốt ngày. Khi ông nhậm chức, cơ quan mật vụ đến gặp ông. Họ nói, thưa Tổng thống, ngài phải giao nộp chiếc máy này, nó không an toàn. Mật vụ của nước khác có thể hack nó dễ như trở bàn tay. Ông Obama lắc đầu nguầy nguậy. Ông nói một câu nổi tiếng, các anh muốn lấy điện thoại của tôi, hãy bẻ cong ngón tay của tôi mà lấy. Mật vụ đau đầu, họ không thể ép Tổng thống, nhưng cũng không thể để ông dùng những cái điện thoại không an toàn. Họ họp bàn một thời gian. Cuối cùng chính phủ Mỹ phải bỏ ra hàng chục triệu đô la để thiết kế riêng một chiếc điện thoại cho ông Obama. Đó là một chiếc BlackBerry đặc biệt. Nhìn bên ngoài nó giống hệt máy cũ của ông, nhưng bên trong nó đã được mã hóa toàn bộ. Điểm buồn cười nhất là chiếc máy này chỉ có thể nhắn tin và gọi điện cho đúng 10 người trên toàn thế giới. Đó là vợ ông, vài người bạn rất thân và các cố vấn cấp cao nhất. Những người này cũng phải dùng một chiếc máy mã hóa y hệt như vậy thì mới liên lạc được với ông. Ông Obama không thể gọi cho người thứ 11 và càng không có ai bên ngoài gọi được cho ông. Đến cuối nhiệm kỳ, công nghệ thay đổi, BlackBerry hết thời. Mật vụ cấp cho ông một chiếc smartphone màn hình cảm ứng đời mới. Ông Obama kể lại chuyện này với giọng điệu rất cam chịu. Ông nói rằng, họ đưa cho tôi một chiếc máy mới tinh, bóng lộn. Họ bảo đây là chiếc điện thoại tối tân nhất thế giới. Tôi cầm lên, định chụp thử một kiểu ảnh, không có camera, định mở nhạc nghe, không có ứng dụng nhạc, định nhắn tin cho vợ, không nhắn được.
Nó giống hệt cái điện thoại đồ chơi bằng nhựa của trẻ con lên ba. Câu chuyện của ông Obama cho thấy quyền lực càng lớn thì sự mất tự do cá nhân càng cao. Nếu ông Obama chỉ mê gửi email thì người kế nhiệm của ông lại là một ca khó nhằn gấp trăm lần, đó là ông Donald Trump. Ông là một người cực kỳ thích mạng xã hội, cụ thể là Twitter, bây giờ gọi là X. Vấn đề là để dùng mạng xã hội, bạn phải có kết nối Internet bình thường, phải tải ứng dụng bình thường. Điều này đi ngược lại mọi nguyên tắc an ninh của Nhà Trắng. Mật vụ Mỹ lại một phen mất ăn mất ngủ, họ không thể cấm Tổng thống dùng mạng xã hội. Cuối cùng họ phải đẻ ra một giải pháp chắp vá, cấp cho ông Trump 2 chiếc điện thoại iPhone cùng một lúc. Chiếc thứ nhất là điện thoại làm việc, nó bị khóa chặt y hệt như điện thoại của ông Obama, không mạng, không ứng dụng, chỉ để nghe gọi qua đường dây mật của chính phủ, rất an toàn. Chiếc thứ hai là chiếc điện thoại vào mạng xã hội, chiếc này được nới lỏng an ninh một chút, nó được phép kết nối Internet thông qua một mạng riêng và được cài duy nhất ứng dụng Twitter và một vài trang báo mạng để ông đọc tin tức. Tuy nhiên nó cũng không được phép nghe gọi và tất nhiên vẫn không có camera hay là định vị. Dù đã chia làm hai máy, rủi ro vẫn cực kỳ cao. Báo chí Mỹ từng tiết lộ, mỗi khi ông Trump dùng điện thoại để lướt mạng, cơ quan tình báo nước ngoài lập tức tìm cách theo dõi. Họ không cần hack được tin nhắn, họ chỉ cần biết Tổng thống Mỹ đang đọc bài báo nào, đang bực tức chuyện gì, đang tìm kiếm từ khóa gì. Chỉ cần như vậy thôi, họ đã phân tích được tâm lý của vị nguyên thủ quốc gia và dùng nó làm lợi thế trên bàn đàm phán ngoại giao. Điều này cho thấy mạng Internet là một nơi cực kỳ độc hại với chính trị gia. Dù đã bảo mật tốt đến đâu, chỉ cần bạn chạm tay vào thế giới mạng bình thường, bạn đã tự biến mình trở thành con mồi. Tiếp theo sau ông Trump đó là ông Joe Biden. Ông Biden thì điềm đạm hơn về mặt công nghệ, ông không nghiện mạng xã hội. Người ta thường thấy ông Biden cầm một chiếc iPhone của hãng Apple. Có vẻ như các đời Tổng thống Mỹ rất chuộng iPhone bởi vì hệ điều hành iOS của Apple vốn nổi tiếng là kín kẽ và an toàn hơn hệ điều hành mở Android. Nhưng chiếc iPhone của ông Biden có một điểm nhấn vô cùng đặc biệt. Bạn hãy chú ý vào mặt lưng chiếc máy. Người bình thường chúng ta dùng ốp lưng hình siêu nhân, hình hoa lá hay ốp trong suốt. Còn điện thoại của Tổng thống Biden có một con dấu bằng kim loại màu vàng cực kỳ sang trọng, đính ngay ở giữa. Đọc đến đây bạn sẽ thắc mắc, điện thoại di động thì bị cắt hết chức năng, thỉnh thoảng mới được dùng. Vậy Tổng thống điều hành đất nước bằng cách nào? Chẳng lẽ dùng chim bồ câu đưa thư? Câu trả lời sẽ khiến bạn bất ngờ, vẫn dùng điện thoại. Và trái tim thực sự của hệ thống thông tin Nhà Trắng không nằm ở điện thoại di động bỏ túi. Nó nằm chễm chệ trên bàn làm việc trong phòng bầu dục. Đó chính là điện thoại để bàn. Nếu bạn nhìn kỹ các bức ảnh chụp phòng bầu dục, bạn sẽ thấy trên bàn làm việc của Tổng thống luôn có ít nhất 2 chiếc điện thoại bàn. Chiếc thứ nhất trông bình thường, Tổng thống dùng nó để gọi cho các hạ nghị sĩ, gọi cho người dân hay để gọi một cốc cà phê. Chiếc thứ hai mới đặc biệt, chiếc điện thoại này thường có màu sắc nổi bật hoặc được ốp một mảng nhựa màu vàng quanh màn hình. Người ta gọi nó là đường dây tuyệt mật. Đường dây này không chạy chung hệ thống với cáp bên ngoài, nó dùng mạng nội bộ riêng do quân đội Mỹ quản lý. Khi có một cuộc khủng hoảng xảy ra, ví dụ như có tin tình báo về một vụ tấn công khủng bố, Tổng thống sẽ nhấc chiếc điện thoại màu vàng này lên. Đầu dây bên kia nối thẳng tới tầng hầm của lầu 5 góc, tức là Bộ Quốc phòng của Mỹ, hoặc nối thẳng xuống phòng tình huống bí mật ngay dưới tầng hầm của Nhà Trắng. Điều kinh khủng nhất của đường dây này là nó được bọc thép và mã hóa phần cứng cực kỳ dữ dội. Cho dù một siêu điệp viên nước ngoài đào được hầm ngầm, trích được dây cáp này thì họ cũng sẽ phải khóc thét. Thứ âm thanh họ thu được chỉ là tiếng rè rè chói tai như tivi mất sóng. Các hệ thống máy tính cực mạnh mã hóa giọng nói của Tổng thống thành các đoạn mã vô nghĩa. Khi âm thanh chạy đến đúng cái máy nhận ở bên kia, nó mới được giải mã trở lại thành tiếng người bình thường. Nhờ chiếc điện thoại bàn cục mịch này, Tổng thống Mỹ mới có thể yên tâm ra những mệnh lệnh sinh tử mà không sợ bất kỳ thế lực nào nghe lén. Tóm lại, nếu một ngày nào đó bạn phàn nàn vì chiếc điện thoại của mình loát mạng hơi chậm hay là chụp ảnh bị mờ một tí, hãy nhớ đến ông Tổng thống Mỹ, nhớ đến người đàn ông quyền lực bậc nhất hành tinh đang phải cầm trên tay một thiết bị không thể lướt web, không có nhạc, không thể chụp ảnh và chỉ gọi được cho đúng vài người trên đời. Chiếc điện thoại của Tổng thống Mỹ không chạy đua về cấu hình, nó không chạy đua về camera siêu zoom, nó chỉ theo đuổi một mục tiêu duy nhất và tối thượng. Không một ai trên trái đất này được phép nghe lén nó. Và để làm được điều đó, cách tốt nhất, an toàn nhất chính là làm cho chiếc điện thoại trở nên thật đơn giản. Đơn giản đến mức ngốc nghếch, bởi vì đôi khi đỉnh cao của sự thông minh và bảo mật lại chính là sự tối giản tuyệt đối. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.